Hôm nay chúng ta sẽ rút thăm để uống trà trái cây từ nhé các bạn. Wow, trà kiwi mát lạnh. Nhìn đã thấy ngon rồi, giá trị màu sắc còn rất cao. Chỉ một ngụm thôi, đừng uống quá nhiều. Đưa cho chị nào. Thật sự rất ngon. Tiếp tục nào, 3 miếng nè, không phải 1 miếng 2 miếng phải không? À hú, hoa của nhiệt đới. Tôi thích uống loại này nhất luôn đó mọi người. Được rồi, 1 miếng, bên trong còn có thạch nữa. Mùa hè chúng ta uống trái cây rất tốt cho sức khỏe. Đủ rồi, trả lại chị đi em. Chị ác thật sự luôn ấy. Thôi đủ rồi, hôm nay dừng ở đây em nhé.